Sinh ra và lớn lên ở Sài Gòn, một nơi mà tụi mình hay đùa là chỉ có hai mùa, nóng và nóng hơn. Thì đối với mình, mùa thu là một cái khái niệm khá là mơ hồ. Mình biết đến mùa thu qua những cái bài thơ trong sách giáo khoa, qua những cái bộ phim hoặc là những cái tấm ảnh trên Instagram. Nhưng trên thực tế thì mình không biết mùa thu trông như thế nào, có mùi vị hay là cảm giác ra sao, cho tới khi mình được tận mắt chứng kiến mùa thu ở một đất nước xa xôi. Chào mừng các bạn đến với Vương quốc Bỉ. Đây là một ngày rất là nắng của mùa thu. Wow. Sau một tuần mưa gió thì tụi mình đã có thể hưởng một xíu nắng, nên là hôm nay mình phải tranh thủ ra ngoài và mình sẽ dẫn mọi người đi theo mình nha. Khi mà học kỳ mới bắt đầu thì thật sự mình cũng không có nhiều dịp để đi chơi với mọi người, tại vì mỗi người đều có một lịch học khác nhau và tụi mình cũng không có cùng lớp nữa, cho nên là lịch trình nó cũng bận rộn và không có nhiều dịp để hẹn nhau. Cho nên là cuối tuần khi mọi người đều rảnh thì mình quyết định là sẽ rủ mọi người đi cùng, và rất may là hôm nay mọi người cũng rảnh và mọi người cũng muốn đi cái bảo tàng này, tại vì cũng chưa ai trong tụi mình đi hết, cho nên là yes, I'm so excited. Đó, hôm nay trời nắng nên là mọi người rất là tranh thủ nè, mấy bạn thấy không, đi thuyền rồi này nọ nè. Stam là bảo tàng thành phố của thành phố Ghent, Bỉ, nơi mình đang sinh sống và học tập trong kỳ này. Stam là nơi trưng bày những cái hiện vật và câu chuyện lịch sử về quá trình hình thành và phát triển của thành phố. Nếu mà là sinh viên thì mình sẽ được giảm giá chỉ còn 2,5 đồng một vé khi mà đến Stam thôi. Và nếu có thẻ cư trú thì sẽ được đi free vào những buổi sáng chủ nhật. Căn phòng đầu tiên được xây dựng thành một chiếc bản đồ của thành phố bằng những cái tấm màn hình LED được đặt ở trên sàn lẫn ở trên tường, và bạn có thể nhìn được toàn cảnh từ trên cao, giống như là nhìn hình vệ tinh ở trên Google Maps vậy đó. Ở cái đoạn này thì mình đang đi tìm cái chỗ ký túc xá của mình đang nằm ở đâu trên bản đồ nè mọi người, và cuối cùng thì mình đã tìm được. Đến với căn phòng thứ hai là căn phòng về lịch sử hình thành của thành phố từ xa xưa, lúc mà cái thành phố còn thịnh hành nghề dệt vải và buôn bán trên những con sông. In the 1960s, the Nederskelde was filled in to create more parking space for cars. For 60 years, the Leia and the Skelt no longer merged. But today, the place where I was born has been restored. Hiện tại thì những cái ngành nghề này đã không còn thịnh hành ở thành phố nữa rồi. Thay vào đó là những cái ngành dịch vụ, khách sạn, du lịch hoặc là trường học. Và fun fact là Ghent là một trong những cái thành phố rất là đông sinh viên, có tới 80.000 sinh viên đang cùng sinh sống và học tập tại thành phố này. Cho nên mặc dù là một cái thành phố có cái kiến trúc và cái dáng dấp của thời Trung Cổ vẫn còn in đậm ở trên những con đường lát đá hoặc là những cái kiến trúc nhà cửa, nhưng mà cái không khí ở Ghent thì nó rất là trẻ trung và mình rất là thích cái điều này. Căn phòng mà các bạn đang thấy ở đây từng là một cái nhà ăn của tu viện, mà ngày nay chính là cái bảo tàng Stam mà các bạn đã thấy đó. Và cái kiến trúc ở căn phòng này nếu mà được 7 điểm thì âm nhạc cứ phải nói là 10 điểm không có nhân luôn á các bạn. Nhờ có âm nhạc mà cái cảm xúc và cảm giác của mình khi ở trong căn phòng này được nhân lên rất là nhiều lần luôn. Và nhà ăn này cũng là cái nơi mình thích nhất trong tất cả các phòng mình đã tham quan ở Stam. Đến căn phòng kế tiếp thì căn phòng này có chủ đề về kiến trúc. Các bạn có thể thấy những cái thiết kế nhà hình bậc thang rất là đặc trưng của Bỉ, giống như những cái mô hình mà đang tương tác trên video nè. Và cái thiết kế mái nhà này cũng có thể được tìm thấy ở những cái nơi như là Amsterdam ở Hà Lan, bởi vì là cái vùng mà mình đang ở chính là vùng Flanders ở phía Bắc.
của nước Bỉ. Thì ở vùng này thì mọi người sẽ dùng chủ yếu là ngôn ngữ tiếng Hà Lan và tiếng Anh. Vì vậy cho nên mình cũng có thể đoán được vì sao mà có cái sự tương đồng như vậy. Cái việc mà đi bảo tàng là một cái thú vui của mình từ khi mà mình lên đại học. Thì mỗi khi mình đặt chân đến một cái thành phố nào mới thì mình luôn cố gắng tìm một cái bảo tàng để mình đi. Mình đã từng đi bảo tàng thành phố Đà Nẵng nè, đi bảo tàng ở Vũng Tàu, ở thành phố Hồ Chí Minh cũng vậy luôn. Và Stam là một trong những cái bảo tàng mình thích nhất cho tới điểm hiện tại. Bởi vì cái điểm đặc biệt ở đây là họ biết cách ứng dụng cái công nghệ từ nghe nhìn cho đến là tương tác trực tiếp để mà mang đến những cái trải nghiệm đa dạng hơn cho khách tham quan. Và cái điều này là một cái điều mình cảm thấy cực kỳ hài lòng khi mà đến với Stam luôn. When the wild winds blow through the empty pathways of my mind, and the rivers flow like the world has told them not to stop, stand my... Và mùa thu không phải ngày nào cũng có nắng, và những ngày nắng đẹp lại càng hiếm hơn. Vì vậy mình thích được ra ngoài chơi mỗi khi trời có nắng và ấm áp hơn những ngày mưa vốn đã quá quen thuộc với mùa thu ở Bỉ. The leaves fall slower than they have ever done before, and the flowers bloom in the sunlight brightening up my room. Stand my ground, hear the sounds, take a breath and just let go. Đi công viên là một hoạt động gần gũi với thiên nhiên mà mình rất thích từ khi chuyển đến Ghent. Công viên chỉ cách nhà mình 5 phút đi bộ thôi, và khung cảnh mùa thu ngập tràn lá vàng cứ làm mình xuýt xoa mãi. Các bạn có biết rằng việc gần gũi với thiên nhiên cũng góp phần giúp giảm căng thẳng và các triệu chứng lo âu không? Lúc quay mấy cái này là mình đang phân biệt mấy cái lá trên cùng một cái cây nè. Nào là lúc màu xanh thì là lá còn ở trên cây, màu vàng là hơi sắp rụng rồi đó, còn lá nào màu đỏ, màu cam là biết là nằm dưới đất rồi đó ha. Kể ra mấy cái cây cũng hay ha. Tới mùa thu, tới mùa thay lá là bắt đầu lá nó cứ rụng dần. Rồi vào mùa đông khi mà lá đã rụng hết rồi, nhìn những cái cây nó cứ cằn cỗi khẳng khiu. Mà khi đến mùa xuân một cái thì lại đâm chồi nảy lộc, mọi thứ lại trở lại như ban đầu. Và cứ thế, những chiếc lá mới thay thế những chiếc lá cũ. Mấy cái cây nhắc mình nhớ rằng sự thay đổi là một điều tất yếu. Và như một quy luật của tạo hóa, kết thúc nào rồi cũng sẽ mở ra một khởi đầu mới, phấn khởi hơn, tươi đẹp hơn. Mình thích hát lắm mọi người. Và đặc biệt ở công viên á, một cái nơi rộng lớn mà có nhiều cây như thế này, thì mình cảm giác như là những chiếc lá nó sẽ hấp thụ hết âm thanh vào, không cho ai nghe hết trơn. Cũng là một cảm giác thú vị ha. Và mình cảm thấy rất là vui khi mà gần đây mình có thêm những cái sở thích mới như là đi công viên. Và điều đó làm cho mình có thêm nhiều năng lượng để mình chia sẻ với mọi người, đặc biệt là chia sẻ trên kênh YouTube này nè.
was right there. I Nonsense. couldn't see you. Oh, really? Because I was like, is that a bookstore? Yeah, a bookstore, a bookstore. Oh, there's another one. Wasn't it? Ask for consent. 1, 2, 3, 4, 1, 2. How can I sleep tonight when my life is falling to pieces? Couldn't turn out the lights when the meds are wearing off. Broken, torn and battered, all my dreams have shattered. All I need is a little love. How can I? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Hình dung của mình về mùa thu có thể giống và cũng có thể khác xa với những gì được miêu tả trong những bài thơ, bộ phim hay những tấm hình trên Instagram. Nhưng lần đầu tiên mình đã được cảm nhận mùa thu bằng chính tất cả những giác quan của mình. Mình hy vọng bạn đã có khoảng thời gian xem video thật thoải mái. Và nếu có góp ý hoặc câu hỏi nào thì đừng ngại để lại comment phía dưới cho mình biết nha. Để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo, đừng quên bấm đăng ký cũng như ủng hộ mình bằng cách nhấn thích video này nha. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye. The sounds. Take a breath and just let go. Hôm nay là một ngày nắng và tụi mình, oh my god, there's somebody understands me. Normally when I speak Vietnamese, no one understands. But today we have you. I can't find myself homes. Write my name in the sand. She buy herself flowers. Yay. We treat ourselves, you know. Why not? Why not?